tăng 827 F0, vượt 11.000 ca COVID-19 trong ngày tại 61 tỉnh thành. Ngày 23 tháng 11, Bộ Y tế cho biết ghi nhận 11.126 ca COVID-19 tại 61 tỉnh thành, với 6.010 ca cộng đồng. Số mắc mới tiếp tục tăng ở thành phố Hồ Chí Minh, các tỉnh miền Tây. Hà Nội xác nhận 260 F0 với 95 ca cộng đồng. Tính từ 16 giờ ngày 22 tháng 11 đến 16 giờ ngày 23 tháng 11, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 11.132 ca nhiễm mới, trong đó 6 ca nhập cảnh và 11.126 ca ghi nhận trong nước, tăng 827 ca so với ngày trước đó tại 61 tỉnh thành phố, có 6.010 ca cộng đồng. Cụ thể tại thành phố Hồ Chí Minh 1.204, Bà Rịa, Vũng Tàu 709, Bình Dương 698, Tây Ninh 600, Đồng Tháp 597, Đồng Nai 571, Bình Phước 509, Vĩnh Long 505, Bình Thuận 493, Bạc Liêu 474, Sóc Trăng 395, Cần Thơ 354, Kiên Giang 350, An Giang 320, Trà Vinh 295, Hà Nội 260, Cà Mau 252, Bến Tre 236, Hậu Giang 195, Khánh Hòa 172, Thừa Thiên Huế 160, Long An 145, Tiền Giang 112, Bình Định 111, Bắc Ninh 99, Quảng Nam 95, Nghệ An 92, Hà Giang 79, Đắk Lắk 75, Vĩnh Phúc 70, Đà Nẵng 65, Quảng Ngãi 65, Lâm Đồng 65, Ninh Thuận 57, Đắk Nông 56, Thanh Hóa 52, Phú Yên 51, Thái Bình 50, Quảng Bình 46, Gia Lai 45, Quảng Ninh 44, Nam Định 40, Hòa Bình 35, Hà Tĩnh 32, Tuyên Quang 28, Phú Thọ 27, Bắc Giang 24, Hà Nam 22, Hải Dương 19, Hưng Yên 16, Quảng Trị 15, Lạng Sơn 10, Cao Bằng 7, Ninh Bình 6, Kon Tum 6, Điện Biên 4, Lào Cai 4, Sơn La 3, Thái Nguyên 2, Hải Phòng 2, Yên Bái 1. Trong ngày, Sở Y tế Bình Dương đăng ký bổ sung thông tin cho 28.000 ca nhiễm trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi tỉnh Bình Dương rà soát và thu thập đầy đủ thông tin của các ca nhiễm COVID-19 đã được lấy mẫu từ những ngày trước đó. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 10.070 ca ngày. Như vậy, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.143.967 ca nhiễm, đứng thứ 37 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 150 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 11.607 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.110.836 ca, trong đó có 908.493 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Có 2 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua: Yên Bái, Bắc Kạn. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 459.123, Bình Dương 277.406, Đồng Nai 83.385, Long An 37.554, Tiền Giang 24.056. Về tình hình điều trị, trong ngày có 1.034 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 911.310 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 5.295 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 3.647 ca, thở oxy dòng cao HFNC 1.020 ca, thở máy không xâm lấn 163 ca, thở máy xâm lấn 456 ca, ECMO 9 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 22 tháng 11 đến 17 giờ 30 phút ngày 23 tháng 11 ghi nhận 167 ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh 62, An Giang 28, Bình Dương 12, Đồng Nai 11, Long An 9, Kiên Giang 7, Cần Thơ 7, Tây Ninh 6, Tiền Giang 5, Đồng Tháp 3, Vĩnh Long 3, Cà Mau 3, Bà Rịa, Vũng Tàu 2, Bến Tre 2, Sóc Trăng 2, Quảng Ngãi 1, Trà Vinh 1, Lâm Đồng 1, Ninh Thuận 1, Bạc Liêu 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 121 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 24.118 ca, chiếm tỷ lệ 2,1% so với tổng số ca nhiễm. So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 28 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 22 tháng 11 có 2.006.892 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 110.917.609 liều, trong đó tiêm một mũi là 67.337.689 liều, tiêm mũi 2 là 43.579.920 liều. Trong ngày, Hà Nội bắt đầu tiêm vaccine ngừa COVID-19 cho học sinh từ 15 đến 17 tuổi theo lộ trình hạ dần độ tuổi. Ngày hôm nay đã có 33.000 trẻ được tiêm phòng.